Đây là con bếp hồng ngoại này, đã lổ IC nhá. Mình đã độ lại bằng IC Viper 12A. Các bạn có thể xem video để tham khảo cái cách mình độ lại IC Viper 12A thay cho IC WD09 nhé. Chào mọi người nhé. Hôm nay có con bếp hồng ngoại này, thương hiệu Soloto này. Không biết là bệnh gì đấy, khách bỏ qua nhà nữa mà mình cũng chưa. Ui, giật mình các bạn, chập ở bên trong này, cắm lại đẹt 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 đẹt. Nhiều khi mình không chủ động này, nhiều khi nghe tiếng nó nổ rất là chập là hơi giật mình các bạn. Không biết chập gì đây, hay là chập dây điện nhỉ? Cắm lại thế tuyệt. Không hiểu sao mà mình sửa rất nhiều rồi mà vẫn cứ ngại cái tiếng nổ các bạn. Nổ cái thời mình mới sửa bếp từ hay là chuyển điện là nồi cơm ấy, nghe khá giật mình. Chết IC nguồn các bạn, cắm phát là nó pộp, chắc là nó nổ, bây giờ nó chết hẳn này. Thế nào nhỉ? Chắc là nó cũng nổ rồi mà khi mình cắm nó vẫn còn dẫn chân, nên là đây này các bạn, mình sẽ zoom cho các bạn xem nhé. Đấy, chính nó đây, chính cái vết lỗ đây. Mình cứ tưởng là chập điện nên mình phải rút ngay ra ngay. Ok, cái này sao lại bung ra này nhỉ? Cái này là phải có ai mang đi sửa hay là như nào, tháo ra hay gì thì nó phải lung tung này chứ nhỉ. Tự nhiên cái mạch này nó không thể nó bung ra được. Đây có vít một ốc đây, hay là có khi là ai tự tháo ra check kiểm tra hay là như nào rồi. Như cái mạch này nó bắt mỗi con ốc mà này, nó bắt kiểu như này các bạn, bắt rất lung côm nhá. Nguồn thì chưa sửa chữa gì mà sao lại bắt thế này nhỉ? Bắt mỗi con ốc. Cái này mình di chuyển ở chỗ này thì mình thấy bắt được 3 con ốc này. Nổ chết IC rồi. Không biết con này là IC gì đây. Nhìn nguồn thì có khả năng là VIP 12A các bạn, hoặc là con 8012 8013 gì đấy, lắp được Viper nha. Nhìn qua một số linh kiện thì mình đoán nó là IC Viper 12A thôi. Thế còn nó có diode Zener này, diode ghim này. Cái này nó lổ vỡ rồi nhưng mà mình đoán này nhá. Đây có diode ghim này, có bên áp này, bên áp xung này. Nên là mình đoán nó là Viper 12A. Rồi mình cứ thay thử thôi. Nếu bây giờ không biết con nào nhìn quen bếp, đa số những dòng bếp này sẽ dùng VIP 12A. Còn không mình dò chân dựa vào cái con tụ này 22 UF 50V này, nhìn mạch nó khá là giống nhá. Viper 12A thì nó sẽ dùng con 4,7 UF này. Các bạn nhìn quen này, các bạn nhìn sẽ
biết là cái mạch nó thường đắp cái IC nào. Con này con này nổi IC thôi, khả năng là mình tháo IC ra mà mình thay là ăn tiền này. Đo con Denner xem có giò không. Denner không có giò giết rồi nhá, thay IC thôi. IC này thì lại nhìn nó có hơi chút khác đấy các bạn ạ. Bình thường cái chân IC này, cái này nó một hàng là này các bạn, cái này một hàng này, thường là IC VIP Viper 12 là nó sẽ thành một khối ở chỗ này này, và còn cái chân IC này, cái chân 5 của IC này, chân 5 của IC này nó lại thành một cái điểm riêng biệt này các bạn này, mà mình lại không thấy cái xác vỡ ở đâu cả. Các khả năng đi rơi, nó rơi mất rồi các bạn ạ. Mình đã vẽ con Viper 12 ra, nhìn những cái con mà bị lỗ này, mình đặt tên là X này, nó có điểm nó cũng khá giống. Đây là giống con 104 này nhá, giống con DZ18 này. Còn một số khác thì nó lại khác. Đây chân 8 nó không, drain nó không dùng đến này. Đây nó không đi thẳng ra nguồn 310V mà nó lại đi qua cái chân con bên áp này. Này. Đây các bạn nhìn nhá. Nguồn dương 310V này. Nó đi qua cái con biến áp này. Sang đây, đi thẳng vào đây. Chân này thì chân 8 này thì không dùng đến. Này thì chắc là mình thử đóng thử con Viper 12A xem nó có lỗ không các bạn nhé. Thử thôi. Bây giờ mình không biết là con IC này là con nào đâu. Nếu thay IC Viper 12 không được thì mình sẽ độ lại về Viper 12A nhé. Tiến hành hút nó ra đây. Nhìn mạch nó giống, không biết bên áp biết nó có khác không. Làm bừa đi lâu lâu ấy. Nghịch cho nó vui tí, cái chân nó khác. Nhiều khi không biết nó là con nào, các bạn cứ phải thử thôi. Chứ mình không thử thì mình đâu biết là gì đâu. Không thì mình không muốn nó zin đẹp thì mình độ. Mà không độ được, biết độ nó thì mình kiếm cái nguồn rời ra ngoài. Nguồn ngoài bán rời nguồn 18V có bán đấy các bạn ạ. Để mình để câu được bếp ấy. Kiểu như những cái bếp bị hỏng nguồn đấy, có bán nguồn đấy. Nguồn nó đầu ra nó có chân 12, 18 và 5V đấy. Thì mình lai nó vào thôi. Đây IC nó vỡ, mình chả biết nó thân xác nó là con nào. Đây, không biết ở dưới nó có ghi không. Nhiều con nó sẽ ghi tên cả IC ở dưới này các bạn nhé. Con này thì vỡ. Mình chả thấy mấy cái miếng vỡ nó ở đâu cả. Tan xác rồi. Đóng bừa IC Viper 12 phát nhỉ. Đây đo. À này nó ghi đây. VKD09. VKD09A. Để mình thử search xem là cái con VKD09A nó là IC gì nhá. Em có tra được dataset của nó không?
Mình có tra theo tên ở dưới chân IC là WD09 thì nó ra dataset nó có IC WD này, nó có dòng ABC, mà mình vẫn chưa thấy là có cái sơ đồ của cái con này, không đúng tên của con này. Mà trên web thì có duy nhất một cái trang web bán cái con IC này ở trên Taobao này, có giá 5 tệ này. 5 tệ thì nó khoảng cũng gần 20.000 tiền Việt Nam thôi. Nhưng mà hiện tại thì mình trên không có cái web nào trên Việt Nam bán nha các bạn nhé. Mình không biết cái sơ đồ chân của nó như nào thì mình tra đây, tra WD09 này mà nó không ra nha các bạn nhé. IC của bên Trung Quốc họ nghiên cứu, họ sản xuất đấy. Đây, trên Taobao có này. Mình tra dataset đây các bạn nhìn thấy Taobao bán này. Đây chỉ có duy nhất một con WD này. 09 chân cắm này. 8 chân này. Còn lại thì không có cửa hàng nào bán nhé các bạn nhé. Khả năng thì mình sẽ lắp thử con Viper 12 vào, sau đó không được thì mình sẽ tính cái trường hợp mình độ lại nguồn nha các bạn nhé. Chứ mình không biết nó là con nào cả, không tra được. Không tra được dataset của nó là hơi khó. Nhìn chân nó có vài cái đặc điểm nó giống thôi, nên là mình thử nhé. Chứ không thử thì mình có biết được đâu. Nhiều con IC như kiểu CHK12, cái bếp đấy mình nhìn ấy, sơ đồ mạch nó giống ấy, giống mình trước đây thì cũng không ai bảo là mình tự thay này, thế là cũng ok. Nhiều con IC mình không kiếm được, mình nhìn cái mạch nó giống ấy, thay thử thôi các bạn ạ. Đây con này thì mình sẽ thay thử thôi, thử xem nó như nào. Nhiều khi là liều ăn nhiều các bạn ạ, không liều nhiều khi mình cũng không biết được. Cùng lắm mới lổ IC này, không được thì mình sẽ đi độ thôi, độ nguồn thôi. Một lần thử nào là một lần mình sẽ sáng ra. Hay mình sẽ cấp nguồn thử nhá, xem nó có được có vượt xa mong đợi không. Đây mình đã cắm điện AC vào này, cấp nguồn này, bật lên nhá, em đều có lỗ nhá. Không thấy chuông, không thấy gì này, đo xem có 18V không này. Chắc chắn là không có 18V rồi, thì chân nó khác này. Không có nguồn nha các bạn nhé, thì chân nó khác. Giờ IC nó nóng nóng á. Mình sờ thì con chở này có thấy nó hơi bấm các bạn ạ. Cái này chắc không được rồi các bạn ạ. Đo này có nguồn này, có nguồn ô, sao lại không có nguồn vào nhỉ? Không có nguồn vào tụ nhá, để mình xem lại này. Vừa check lại các bạn này, nó bị lỏng cái phích cắm, mình cắm nó đến lúc nó có nguồn thì nghe tiếng nó tạch một phát nó vỡ rồi. Nó vỡ cái chân, một cái chân con tụ này. Để mình sẽ hàn lại nhé, hàn lại và mình cấp lại nguồn nó xem. Khả năng là không ổn này các bạn ạ, không được cái không được việc rồi.
Lần này nếu có lỗ không, mình cũng ngại tiếng lỗ lắm các bạn. Hơi nhiều khi nó cảm giác của mình nghe tiếng nổ thì hơi ngại. Dù cắm qua bóng chống chập nhưng mà nổ nó vẫn có lỗ các bạn nhé. Che mặt lại. Sau lần này êm du này. Đây là đo điện AC xem có vào chưa này. Có 238V đây này. Đo xem Zener này. 1,2V. Đấy. Hơn 1V này đấy. Cái này mình đo xem có mức nguồn không nào. Lúc nãy đã bụp con nào nhỉ? Đấy, chân nó khác nhau các bạn ạ. Này thì mình có thể lợi dụng cái chân nó giống nhau, một số điểm nó giống nhau thì mình sẽ độ sang nguồn của con Viper 12 nhé. Không biết mình cắm như này có chết con Viper của mình không? Nguồn 310V này chắc chắn là sẽ có rồi. Đây, nguồn 310V này. Đây là lên 340 rồi. Đo khối nguồn khác nhé. Đây có con nguồn ở đây này. 18V không có này. Và để mình xem nhá. Xem là mình sẽ độ nó lên nhá. Viper 12 nhá. Chứ con này thì chịu chết rồi. Chịu chết, không thể nai như này rồi. Phải nai IC sang mạch như nó nhá. Để độ được cái IC VIP 12A cho cái mạch bếp hồng ngoại này, hay là mạch bếp từ, hay mạch bất cứ mạch nào có dạng giống như là Viper 12 thì mình phải hiểu được cái sơ đồ chân của cái con IC này. IC này có 8 chân nha các bạn nhé. Mình phải hiểu được cái các chân của nó gồm 8 chân thì các chân của nó sẽ làm việc như nào. Chân 1 và chân 2. Chân 1 này và chân 2 thường sẽ được nối với nhau. Đó là chân này, chân 1 và chân 2 này sẽ được nối với chân mát nhé, GND này. Chân 1 với chân 2 sẽ được nối với chân GND của cuộn sơ cấp. Cuộn sơ cấp này này. Trong cái sơ đồ mạch IC thì hai chân này sẽ được nối với nhau, kết hợp với cái chân 5, 6, 7 và 8 tạo thành một công tắc điện tử. Chân 5, 6, 7, 8. Mấy cái chân này nha sẽ thành một khối nha các bạn nha. Này, chân 1 này, 2 này thành một khối này. Chân 5, 6, 7, 8 thành một khối này. Đấy, mình hình dung nó thực chất nó chỉ có những cái chân ấy thôi. Và một chân nữa và hai chân nữa nhé. Chân thứ ba là chân số 3 này. Chân này là chân FB này, chân hồi tiếp đấy. Mình hiểu đơn giản là chân hồi tiếp. Chân này là chân điều khiển của cái IC VIP 12A này nhá. Và chân cuối cùng là chân thứ tư này. Chân thứ tư này là chân nguồn nuôi. Chân nguồn nuôi VDD. Thì đây là chân nguồn nuôi của IC Viper 12. Bất cứ một cái IC nào ấy, cần hoạt động thì phải có chân cấp nguồn. Cái IC này thì cũng như vậy thôi, phải có nguồn nuôi. Nên là nhiều khi lỗi thì mình kiểm tra chân 4 này xem nó có ảnh hưởng gì không, nó có nguyên nhân nào dẫn tới nó bị lỗi không. Trong sơ đồ mạch thì cái chân này sẽ nhận điện áp từ cái cuộn
thứ cấp nhé. Cuộn thứ cấp một chân bên kia đấy, nó có có cái bên mà có 3 chân đấy. Bạn hình dung là cái chân 1 chân 2 ấy, nó nối với mát đấy là nó nguồn đầu vào này, và một chân nữa chân nối mát đấy. Còn cái chân 4 này chân 4 này nó mới nối được với một chân trong 3 cái chân của cái biến áp này. Đấy, một trong cái 3 chân đấy thì nó nối với chân VDD này. Cái chân 5, 6, 7 và 8 thì nó được nối với nhau thì tạo thành được nối nhau và được nối với đầu cuộn sơ cấp biến áp xung. Đầu cuộn sơ cấp nên là một chân còn lại này. Đầu cuộn sơ cấp. Đấy, chân này. Mình hiểu nó đơn giản thế đấy. Để mình zoom lên các bạn nhìn nó dễ. Hoặc là mình vẽ này. Đấy. 5, 6, 7, 8 này. Nối với đầu của cuộn sơ cấp này. Và chân còn lại này. Nối với chân 1, 2 này. Chân 3, chân FB. Chân 4 là chân VD, chân cấp nguồn. Cái mạch này nó khá là giống nhé các bạn nhé. Như trước mình vẽ. Đây, trước mình vẽ cái ICX này. Bây giờ thì mình nối một chân vào đây. Thì nó nằm cái điều kiện ở trên này. Chân 5, 6, 7, 8. Nó là thành một khối. Đã giống như IC trên nhé. Viper 12 đây con một tụ 104 này. Đây cũng con tụ 104 này. Giống nhau nhá. DZ này, 18V này. Cũng giống nhau này. Và cái chân 4 này. Chân 4 này chân cấp nguồn nhá. Chân 4 này đang lấy từ mát này. Từ mát lên đây này. Thì bây giờ thì nó phải lấy một cái điện từ cái cuộn thứ cấp nhá. Ví dụ đây là một chân của cuộn thứ cấp này. Nó vẽ như này. Đây nhá. Chân của cuộn thứ cấp này. Qua một con diode này. Giống như mạch điện áp của VIP 12A đấy. Mình sẽ làm giống nhá. Qua đây. Vào đây, vào cái chân này. Chân 4 này. Đây ở trên mạch này, các bạn nhìn này. Chân này mình để ý nó đang chống con này này. Chống chân này. Chân này dẫn đúng vào cái chân 4. Chân này. Dẫn đúng vào cái chân 4 của IC VIP 12 này. Ra đây thì có đúng đây. Từ cái cuộn là thứ cấp này. Thứ cấp này ra đây này. Thứ cấp này ra đây này. Bạn đấy nhìn này, mạch. Ra đây nhá, ra đây nhá. Ra đây thì con diode vào đây này. Ra đây này. Đấy. Mình lắp thêm một con diode vào đây nữa. Khả năng lắp thêm một con diode hoặc là một cái dăm thẳng đây để mình nhìn lại mạch cái này nhá. Nối vào thì nó sẽ đủ điều kiện để IC Viper 12A chạy nhá. Đây mình sẽ tiến hành độ nhá. Mình độ thì mình phải nhìn xem là từng cái mạch ở trên mạch ấy, nó có những cái phần tử nào nó giống và những cái phần tử nào khác so với mạch Viper 12 để mình độ. Như mình nhìn đây thì nó có những cái linh kiện như thế đấy. Mình tiến hành thay nhá. Đây là mạch mình đã độ xong nhá. Độ từ IC
WD09 sang VIP 12A nhé. Đấy, mình độ nó đã chạy này, các bạn nhìn này. Mình chưa cắm cảm biến nên nó báo E3 đấy các bạn này. Cái này mình độ đã lên đấy nhá. Cái này mạch IC cũ nó khác một chút đấy các bạn này. Nên là mình thay đổi một chút. Này các bạn nhìn này, nó 18V này. Mạch này nó thay đổi một số điểm nhá. Mình nhỏ một con tụ này, 102 1kV đi này, và một con chở 100k đi này, và mình hàn nhá, mình cắt cái điểm này, cắt cái điểm trước đó ở cái chân 7 nha, nó nối vào cái chân nguồn đấy, và cái chân này, chân này trước là nó không nối vào đây nhá, chân 4 này nó không nối vào cái cụm này, đây mình hàn mình nối vào đây rồi này, và mình thay đổi một số nhá, một số là nên mạch đã chạy đấy các bạn này. Thay đổi vị trí của cái con chở này về sau này, mạch mình đã vẽ và mình làm lại, mình đã vẽ đây, vẽ mạch cái như này nhé các bạn nhé. Mạch nó như hình mình đã vẽ nha các bạn nhé. Từ đầu nguồn này, từ hai cực AC nhá, đây là một cực AC1 này, AC2 này, mình đã làm lại, nó đi qua hai con diode 4007 này, rồi lắn một lần nữa này, còn con diode 4007 này qua điện trở 22 ohm này. Cái này điện trở hỏng thì mình có thể thay đến giá trị từ 22 đến 100 ohm nhá. Giá trị này là 2W nha các bạn nhé. Sau đó được lọc bởi cái con tụ đây, tụ 4,7 này, 4,7 UF, đây là 4,7 UF 450V nhá. Cái này thì mình thường thì mình hay lắp cái tụ 10 UF để lọc nguồn cho nó tốt nha các bạn nhé. Nó sẽ đi qua cái bên áp này, đây, phần dương này, nó đi chân qua chân bên áp này, cho nó có cái con bên áp này nhá, qua đây này, về chân 5678 này của IC này. Phần này nó giống nhá, phần này nó giống IC trước đây nhá, thì nó khác một số điểm là cái điểm chân 4 này, chân 4 này nó không nối liền với cái diode này, nó không được nối với cái diode này các bạn này. Đấy, cái diode 4007 này, và mình đã hàn lại này, là diode UF 4007 này, điểm này nhá, vào chân Zener ấy, đấy, một chân diode, một chân Zener đây, nó không hàn mà nó không nối vào chân 4 như là trên sơ đồ mạch nha các bạn nhá. Cái này mình chỉ sửa vài điểm thôi, mà lúc mình thay ấy, mình thay nó chết con tụ 104 này, tụ 104 này các bạn này, đây tụ 104 ở trên mạch này nhá, nó có vấn đề nên là nguồn nó không ra này. DZ thì nó cũng bị dò một chút này, con DZ18 này nó bị dò, mình lại phải sửa lại. Bây giờ ban đầu mình tưởng mạch mình độ sai đâu cơ,
mà nó bị chết, là nó chết ra xung quanh, nên là mình phải xử lý lại. Đây mạch mình đã xử lý lại này. Đây mình từ cái chân AC này mình lọc bởi một con tụ này, một con diode này. Đấy, mình làm lại. Các bạn đi lại một số đường là nhìn nó sẽ như zin này các bạn ạ. Đây mình khi mình nhấc thử cái chân này ra nhé, nhấc cái con chân con biến áp này ra, mình thấy có một chân 9V này và một chân 18V này, nên là mình thấy nó có thể độ được lại như cái mạch ở trên sơ đồ nhé các bạn nhé. Sơ đồ mình vẽ lại cái mạch này đây. Cái tụ lọc nguồn thường là cái tụ nối chân 4 này, thường là nó dùng cái tụ 1 UF hoặc là 4,7 UF. Đây là trên mạch này nó dùng con tụ 22 UF và như trên mạch mình vẽ này. Đấy, mình chỉ cần xử lý vài điểm thế thôi. Các bạn nhìn cái mạch này mình kiểm tra như trên mạch là mình xử lý lại được nhé. Lâu lắm mình ít vẽ mạch này, nhìn hơi khó nhìn này các bạn nhé. Đấy, vài điểm lưu ý thôi. Cái điểm chân 7 với chân 8, chân 7 chân 8 này. Trước đó là nó không hàn liền nhá. Đây mình đã hàn liền lại này. Và cắt cái chân này này. Để mình cắt cái điểm nối với cái mạch cũ đấy. Mình làm như đúng trên sơ đồ mạch nha các bạn nhé. Đấy, có 2 điểm lưu ý thôi. Là điểm này mình hàn vào, cắt này đi, và cái điểm chân 4 của IC VIP 12 mình nối với cái chân DZ nhé. DZ và con UF 4007 này là có nguồn nhé. Đấy, muốn độ IC thì mình phải hiểu được cái IC Viper 12A ấy. Thực chất thì nó có những cái chân nào đấy. Đấy, chân 5, 6, 7, 8 thì nó cũng chỉ là một chân này. Một chân X này. Đấy, chân tổng này. Và một chân 1 và 2 đó là một chân A này. Đấy, 1, 2 được nối với mát này. Và chân 3. Chân 3 này. 3 này. Và một chân nữa là chân 4 này. Chân 3 này là chân FB nhé các bạn nhé. FB là chân hồi tiếp đấy. Các bạn sửa bằng nguồn nó có cái hiện tượng nhấp nháy thì mình kiểm tra cái chân FB này nhá. Còn chân 4 là cái chân nguồn nuôi. Nguồn nuôi cho IC nhé các bạn nhé. Tất cả cái IC nào mà muốn hoạt động thì nó phải có nguồn nuôi. Nên là cái nguồn nuôi này nó có vấn đề nhá. Nguồn nuôi này nó được nối với một con tụ. Tụ đây này, tụ 22 UF 50V này. Thường thì con tụ này mình cũng hay thay cái giá trị lớn để nó tránh cái tình trạng nó khô nhá. 50V mình thường thay hẳn cái con 22 UF. Với những cái mạch chạy Viper 12 này các bạn hiểu đấy, các bạn sửa được rất là nhiều mạch nhá. Trên những dòng cơm nội địa như kiểu những cái dòng như là XP này, 1000 đấy. Nó dùng cái IC Viper 12A này nha. Thì các bạn hiểu được cái sơ đồ này, các bạn có thể sửa được. Nên mình nhìn cái ban đầu mình nhìn cái này hỏng lỗ IC thì mình cũng đã tưởng tượng ra là mình nhìn cái biến áp này, mình kiểm tra xem cái biến áp này nó có giống không, giống Viper để có thể độ Viper 12 không, để cho nó nhẹ nhàng. Và quả thật là nó cũng sơ đồ này nó cũng rất là giống, và IC này thì lại không mua được, nên là mình đã độ. Đây các bạn nhìn lại mạch này, nhìn như zin nhá. Còn cái bên này thì mình cắt để mình thử vài cái xem cái biến áp này có còn hoạt động hay không, nó có vấn đề gì không, nên check lại thôi. Giờ mình lắp bây giờ hoàn thiện là nó ok nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy IC VIP
Viper 12A đấy. Khi mình hiểu về nó, mình cái độ này nó, các bạn nhìn này, nó cũng chỉ là giống như một con IC, nó có 4 chân này. Đấy, một chân là đây là cái điện 310V này, chân X này, chân 5678 này, và cái chân A này là mình ký hiệu là A, đây là chân 12 ấy. Và chân 3 là chân hồi tiếp, chân 4 là chân nguồn cấp nhá. Đấy, nên là các bạn muốn sửa thì các bạn phải hiểu được IC, và mỗi cái mạch nó Viper này nó lại cũng khác nhau, nhưng mà thực chất thì nó cũng chung quy này, nó cũng có các chân này thôi. Mạch nó có thêm hồi tiếp mạch photo, dùng photo 817 thì thực chất thì nó cũng thế đấy. Nó thay vì nguồn cấp trực tiếp nhá, thì nó dùng con 817 để cách ly nguồn, để cho khi có vấn đề gì thì nguồn nó không xông làm cho lỗi sâu nhé các bạn nhé. Trên mạch này thì các bạn có vài điểm lưu ý này. Cái con BIV26 này, cái mạch này nó dùng FR107 nhá. Có mạch thì nó sẽ dùng FR207. Đây mình viết nhầm, đây là FR107 nhé các bạn nhé, không phải 1007 nhé. FR207 này. Hoặc là con BV26. Đây là dạng diode nhanh nha các bạn nhé. Nếu con này mà các bạn thay con 4007 và là nó không chạy được đâu nhá. Rồi, mạch cái video này cũng khá là dài rồi, mình sẽ lắp vào hoàn thiện là cái bếp hồng ngoại này nhá. Mong là các bạn có gặp cái con bếp mà chạy IC VKD nhỉ, VKD 09 thì các bạn sẽ chú ý vài điểm là mình sẽ làm được ngay nhá. Chúc các bạn thành công nhé. Nhớ like và comment để cho video mình được đề xuất nhiều hơn nhé. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.